have been thinking about you, girl. Till we current flowers bloom. Let's go. Đây, chúng mình có cái bảng hiệu này, cũng không phải bảng hiệu, là cái băng rôn. Khi mà treo đây có Real Syndrome với đặc giải Samepit, gọi là giải thưởng dành cho cựu học sinh ý. Trong đấy còn có cả một số các diễn viên nổi tiếng từng học ở trường mình. Nói chung là còn nhiều nữa, nhưng mà tạm thời đang trao giải như thế đã. Đó thì đấy là của năm nay. Còn năm ngoái thì có nhà văn Han Kang, gọi là giảng viên cũ của trường mình ấy. Bây giờ cùng chúng mình đi học lớp học đầu tiên của học kỳ này nha. Hello. Đây là buổi học tuần đầu tiên của chúng mình. Hãy cùng xem tuần đầu tiên chúng mình có gì nha. 안형기, 유서윤, 윤정빈, 웅유엔, 미나인, 네. 제가 발음은 좀 정확하게 할게요. 이소은, 이수빈, 수빈 3학년 애도 있는 거 알아요? Anh đang đi mua bánh rồi, kiểu mua ở Isaac Toast ấy, với chị bạn. Còn mình thì đi về phòng trước, bởi vì mọi người sẽ ăn ở phòng của mình, cho nên mình sẽ đi về phòng trước nha. Hello, xin chào mọi người. Và vậy là bọn mình đã kết thúc ngày học đầu tiên. Thì chúng mình chỉ học mỗi 2 lớp thôi. Đó đầu tiên đó chính là lớp Entertainment. Và lớp thứ hai đó chính là lớp chắc suy sức, gọi là kiểu lớp quay phim ấy, kiểu như vậy, mọi người có thể nói thế. Thì chúng mình hôm nay kết thúc 2 lớp. Thì chúng mình mới chỉ quay được có 1 lớp thôi. Sáng thì chúng mình cũng định là sẽ quay cái quá trình chuẩn bị để đến lớp, nhưng mà mình bị muộn mọi người ạ. Kiểu không phải là dậy muộn mà bị chuẩn bị lâu quá. Đó, cho nên lúc ấy cũng đã định quay rồi, nhưng mà quên mất là không quay. Sau đấy kiểu bận cái này bận cái kia, nhoằng cái là đến giờ học luôn ấy. Thế là phải chạy đi học luôn, cho nên là chỉ quay được cái khúc ở trong lớp thôi. Vào buổi chiều thì mình cũng không quay được, tại vì lớp đông quá mọi người ạ. Lúc mà mình thấy là mọi người đã đến khá đông rồi, mà trong giờ học cũng không có thể quay được để thấy luôn nhìn ấy. Thì hôm nay thứ 3, thì đáng lẽ chúng mình sẽ bắt đầu cái kỳ học mới vào thứ 2, nhưng mà nó rơi trúng cái ngày nghỉ lễ ở Hàn Quốc ấy, cho nên là chúng mình đã không học và chuyển sang ngày học đầu tiên là thứ 3. Và cái ngày học của thứ 2 nó sẽ chuyển sang tuần sau là buổi OT ấy. Đó, nói chung là hôm nay chúng mình chỉ học mỗi là gọi là giới thiệu giới thiệu và học cũng chưa phải học gì căng thẳng lắm. Nói chung là đã kết thúc buổi ngày hôm nay như vậy. Ok, thì mọi người hãy đón chờ buổi học tiếp theo nha. Mình sẽ thật sự rất là cố gắng là sẽ quay cho mọi người, tại vì ngày mai sẽ là các tiết học khá là thú vị. Thì mong mọi người sẽ đón xem nha. Hello, hôm nay là ngày thứ 2 chúng mình đi học. Thì hôm nay cái tiết đầu tiên của chúng mình nó gọi là tiết Kijoyonggi, diễn xuất cơ bản. Diễn xuất cơ bản, nhưng mà cái này không phải là của khoa diễn xuất, mà cái này là của dành riêng, mở ra dành riêng cho khoa của mình, cũng như là cái khoa gì nhỉ? Khoáng gỗ hay là khoa tía. Nói chung là như vậy, nó mở riêng cho những người không phi chồng cung, cái người không phải là khoa diễn xuất ấy. Cho nên là thầy cũng dặn là sẽ phải mặc cái bộ đồ rất là thoải mái. Còn chuyện này không mang nước à? Như này. Đồ thể thao.
chúng mình quên luôn nước cho nên là sẽ đi lấy nước ra. Trên bàn đó luôn luôn là một ngày đi học của chúng mình. Đi dù nhanh lên tại vì buổi đầu tiên ấy chúng mình không muốn đi muộn để kiểu đi tìm lớp nữa. Ok, hẹn mọi người ở phòng học. Lần đầu chúng mình học ở cái tòa nhà này, học tầng 4. 자, 반갑습니다. 관영 교수님한테 딱 따랐어. 이번에 내 활동이 많아서. 우리랑 상관없이 제 목소리도 제가 되게 작다고 좀 얘기해 주세요. 소리 작다. 그거는 저희가 키우면 돼요. 다시 한번. And so Culture Hub started to adopt technology that allowed for teleperformance, which back in 2009 was not so popular. Oh, wow. 옛날 옛적에 배고픈 악어와 멍청한 오리가 살았습니다. 휴. 어느 날 악어는 너무 배고픈 나머지 강가에서 놀고 있는 오리에게 접근했습니다. 안녕 오리야. Movement is a little bit slower. So think about for a second how a dog shows its teeth. That when a dog shows its teeth, it doesn't just go like, it kind of goes. 아, 오케이. Taking off my accessories. Step 2. Taking off my wig. Taking off my makeup. Step 4. Taking off my smile. Maybe. Yay, finished. Hello, xin chào mọi người. Thì update một chút về cho mọi người, đó chính là dù mới là ngày thứ 2 mình đi học thôi mà mình đã phải làm một bản kế hoạch cho cái lớp chế tác video của chúng mình. Kiểu sẽ phải chọn tác phẩm cuối kỳ với tác phẩm giữa kỳ ở trên lớp ấy, thì cho nên là tất cả mọi người sẽ phải làm một bản kế hoạch về cái chương trình rồi, hoặc là video, hoặc là nói chung là tất cả tất tần tật về ý tưởng của mình. Sau đó sẽ thuyết trình trước lớp, rồi giáo sư sẽ chọn ra tác phẩm nào sẽ được làm ở giữa kỳ, tác phẩm nào sẽ được làm cuối kỳ, hoặc là không được làm, bởi vì lớp có tận 56 người cơ. Đó, cho nên mình phải chuẩn bị cho cái bản kế hoạch đấy. Thì bây giờ cũng 11 giờ 11 rưỡi, gần 12 giờ rồi, nhưng mà bây giờ chúng mình vẫn phải làm cái đấy. Nhưng mà tôi cố gắng làm nốt, tại vì cuối tuần là chúng mình phải nộp rồi, thế nên vẫn phải nhanh chóng để làm xong. Thì nói chung đây chỉ là một update một chút xíu về tình hình của chúng mình. Thì ngày mai hẹn gặp lại mọi người đi học nữa nhá. Bye bye. Hello. Và hôm nay là ngày thứ 3 chúng mình đi học rồi, đó chính là ngày thứ 5. Thì buổi sáng chúng mình không có tiết, chỉ có buổi chiều thôi. Vậy nên là buổi sáng chúng mình sẽ dự định là tự học ở nhà. Thì cái môn chúng mình tự học ở nhà này là cái môn gọi là học online qua video, cho nên là chúng mình có thể học ở bất cứ cái thời gian nào cũng được. Thì chúng mình đang rảnh thứ 5 thì chúng mình sẽ học trước để kiểu nhỡ đâu là nó hết hạn ấy.
Thì ở đây chúng mình đang có cái video bài giảng đây. Cái này là của lớp local creator tất cả, nghĩa là bài giảng đặc biệt của những cái người sáng tạo địa phương ấy. Ok, hẹn mọi người vào chiều nay nhé. Chiều nay chúng mình có cái tiết mà hôm trước chúng mình không thể quay được hết ấy. Thế nên là mình sẽ cố gắng đi sớm, xong rồi sẽ gọi là quay xung quanh lớp như thế nào cho mọi người nhé. 어쨌든 이게 뭐 잠깐 다른 대서사 저기 이제 시대 그 드라마가 있었어요. 그런 드라마처럼 엄청난 서사 정자우란이라는 걸 다뤄야 되기 때문에 그냥 예고편만 봐도 역량 그런 어떤 능력을 습관화하셔야 됩니다. 습관화 이게 되게 중요해요. 보통 어떻게 이런 거 Hello, chúng mình đã đi học về rồi. Thì hôm nay chúng mình học 3 tiết của lớp chế tác. Đi xong thì về chúng mình cũng tiện ghé qua Oliver Young để mua một chút đồ. Để nó đang sale ấy, với lại chúng mình đang hết mấy cái mặt gọi là gì? Hết mấy cái đồ như kiểu nước tẩy chay các kiểu. Thì ở đấy thì chúng mình đi qua thì thấy một cái cửa hàng gọi là thung tắc, size thung tắc. Nó kiểu như kiểu là con gà nướng ấy, gà nướng nguyên con ấy thì nó sẽ có mấy cái hạt gạo ấy, size kiểu này. Nó khá giống gà bó xôi. Nó không phải bọc bên ngoài mà nó sẽ ở bên trong. Đấy. Với cả mình cũng tiện ghé qua mua takoyaki. Kiểu nó có cái xe food truck ở trước cửa trường mình luôn. Ok, bây giờ chúng mình sẽ ăn thử một chút. Đó, mình sẽ cho mọi người cảm nhận vị trước đó. Xong rồi chúng mình sẽ tiếp tục ăn nha. Đầu tiên về takoyaki. Thì sốt này là chúng mình cho gọi là sốt thập cẩm. Ở đây có sốt vị cay này, xong rồi cũng có vị phô mai. Thì đây sẽ là vị cay. Đó, ăn đi. Chúng mình mua 8 cái như thế này. Ở đây nó có một cái con bạch tuộc to này. Đây là nhân cay, tại vì đây nó là sốt ý. Không, đây là sốt cay thôi, còn nhân nó khác. Không, nhân phô mai bạch tuộc. Cái này 8 cái này là 3.000 won. Đồ. Rồi còn đây là thịt. Cái chỗ này nó là 10.000 một con, nhưng mà mình cảm giác nó nhỏ hơn cái lần trước mình mua. Nhưng mà hình như cái chỗ lần trước mình mua không phải là của cái người này, cái này người khác. Mình rất muốn ăn lâu lắm rồi, nhưng mà kiểu mình chẳng hiểu ấy. Tại lần trước mình mua là thứ 7, mình ra cái chỗ gần Daiso mua. Nhưng mà kiểu lúc mà mình thèm ăn thì mình quay lại, mình không còn thấy nó nữa. Không biết, và mình đã tìm rất lâu rồi và mình coi như là bỏ cuộc rồi. Nhưng mà tự dưng hôm nay đi mua trên đường đi, vô tình lại thấy. Ok, bây giờ chúng mình sẽ ăn tiếp đây. Hẹn mọi người vào ngày mai nha. Bye bye. Ủa, chết ở bên này. 그래도 이 당시에 가장 이런 신앙들이 많이 있었으면 잠깐 이게 인터넷이 똑같거든요. 작곡을 했고요. 학습한 데이터는 앞에 적혀져 있듯이. Hello, bây giờ đã là buổi chiều rồi, thì tầm 4 giờ chúng mình sẽ có một cái buổi meeting dành cho hội sinh viên người nước ngoài tại trường ấy. Thì như năm ngoái mình đã quay cho mọi người trong cái video tuần đầu tiên rồi. Thì năm nay chúng mình cũng vẫn sẽ tham gia, nhưng mà ở vai trò đặc biệt hơn.
thì mình với một vai trò mới hơn, đó chính là mình có được lên nói để giới thiệu một số nội dung của cái buổi gặp mặt cùng những người nước ngoài ấy. Đó, với lại là mình cũng sẽ nói một chút về cái chương trình hoạt động của trường các thứ cho mọi người, thế nên là mình sẽ phải chuẩn bị một chút, không rất là ngại. Thì bây giờ chúng mình sẽ nói chung là trang điểm một chút. Và ngoài ra thì hơi đói. Đấy thì chúng mình có mua từ chiều cái bánh đòn sen này. Đó. Cái mùi vị nó giống mùi của kem trà sữa của Merino. Nó mùi rất giống rồi. Kiểu hồng trà. Cũng có thể là ăn thử nhé. Đây là kem này. Bánh này ngọt đấy. Vị ốc chó. Đúng mà vị cái bánh ốc chó đấy thật. Mọi người biết Yòn sẽ làm bánh nhiều nhân. Có thể chúng mình sẽ ăn một tí rồi sau đó sẽ tiếp tục make up tiếp nha. Đấy không ngon bằng mấy cái bánh trước mình ăn. Ok. Còn thì khi make up gần xong chúng mình sẽ quay tiếp nha. Bye bye. Chúng mình đã xong rồi. Đó thì make up đơn giản thế này thôi. Thì bây giờ chúng mình sẽ đi nha. Ok. Có gì những cái hình ảnh mình sẽ cố gắng quay nhiều nhất có thể. 지원하는 부서고요. 외국인 유학생분들의 입학부터 그리고 외국인 교수님들과 함께 그 재미있고 맛있는 시간을 같이 보냈던 시간인데. 우리 히든 아일랜드 어디 가요? 저희가 그 일곱시 thì cả ngày học rồi, vậy nên là chúng mình đã được tặng cái voucher của Coupang ấy, thế nên là chúng mình đã đặt một món đồ ăn. Chúng mình đã muốn ăn từ lâu rồi. Mình đã mua voucher rất là rẻ, cho nên là bây giờ đi lấy đồ của mình nha. Mình đã đi lên rồi ta. Rồi biết chúng mình đã gọi cái gì? Nó sẽ là Yoachong. Yoachong. 서비스 됐다. Ở đây nó giao hàng người ta có thêm đá này. Mình sẽ chụp ảnh nhá. Ở bên Hàn hay có mấy cái là kiểu như là nếu mà nhận hàng xong rồi review ấy thì sẽ được đồ miễn phí, thì đây sẽ là service của người ta. Thì nó sẽ là kem dâu tây này, có thêm dâu tây này, có thêm mấy cái có sốt Dubai, choco đang nổi, xong thêm mấy cái hạt này, tóc tóc. Đấy, xong cả thêm này nữa. Đó. Thì mình sẽ đổ cái này vào đây. Thì ăn thử nhé. Xúc một miếng rau. Chưa có gì đâu. Sô-cô-la dâu. Vì dâu chua chua, nó không ngọt lắm, nó chua chua. Đây có dâu này, có sô-cô-la, thêm cả mấy cái mình không biết cái này có gì, nhưng mà ở trong Dubai choco ấy, cái sô-cô-la Dubai ấy, nó hay có mấy cái đấy. Nó cũng cái hạt này nó giống
vị của mấy cái xe sủi à? đúng rồi. Xe sủi ở Việt Nam hồi xưa, hồi nhỏ mình hay ăn đấy. Mấy cái hạt này. Nhai thì nó lại không có cảm giác đấy lắm. Ừ. Mùi. Mà vị nó giống. Rồi chúng mình sẽ Ăn một chút xong rồi tiếp tục làm bài. ok. Ngày thứ 2 đi học thì mình sẽ cho mọi người xem những cái trình tự bình thường là phải đi lấy nước. 오늘은 9시에 인간 수요일 같은 거예요. 나도 아침 10시 반부터 저녁 7시 그래서 수요일에 쓴 거야. 근데 월요일은 진짜 나도 또 진짜 그냥 월요일날 해조에서 오타 생기는 건 괜찮지만 안산 서울예술대학교가 오타가 생기면 결과값은 다르게 나올 거예요. 그래서 핵심적인 것만 오타가 없으면 그대로 가도 괜찮아요. Ok, vậy là đã kết thúc một tuần đầu tiên của chúng mình rồi. Thì tuần đầu tiên nó chỉ có các buổi OT thôi. Và chúng mình cũng vừa mới đi về từ cái buổi gặp mặt của tân sinh viên, nói chung là giao lưu của các năm. Ok, vậy là video sẽ kết thúc tại đây nha. Bye bye mọi người. Bye bye.